Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Tánh Không và Con Đường Trung Đạo. Series Tánh Không và Con Đường Trung Đạo được xây dựng dựa trên các bài giảng của Dalai Lama dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng. Nội dung xoay quanh những trụ cột cốt lõi của Phật Pháp như duyên khởi, tánh không, trung đạo, logic và tranh biện. Đây không phải là chuỗi bài giảng kêu gọi niềm tin, mà là hành trình tiếp cận giáo pháp bằng lý trí, phân tích và quán chiếu. Series hướng đến việc giúp người xem hiểu Phật Pháp như một con đường nhận thức và chuyển hóa, nơi trí tuệ được đặt làm nền tảng cho tự do nội tâm. Tập 1. Phật Pháp bắt đầu từ lý trí. Tại buổi giảng dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng. Ngay từ đầu, Dalai Lama không chọn cách nói về tín ngưỡng hay nghi lễ. Ngài bắt đầu bằng một vấn đề rất căn bản: tranh biện và logic trong giáo dục. Theo Ngài, trong truyền thống Tây Tạng, việc học chưa bao giờ dừng lại ở ghi nhớ. Học là phải phân tích, lý luận và phản biện. Tranh biện không nhằm chứng tỏ ai đúng ai sai, mà nhằm làm sáng tỏ vấn đề, phát hiện những điểm mâu thuẫn ẩn sâu trong nhận thức. Dalai Lama cho rằng, nếu con người chỉ tiếp nhận kiến thức một chiều, họ rất dễ chấp nhận mọi thứ theo thói quen. Nhưng khi được rèn luyện logic, người học buộc phải tự hỏi, điều này có hợp lý không? Lập luận này có đứng vững không? Kết luận này có thực sự phát sinh từ nguyên nhân hay chỉ là suy đoán? Chính vì vậy, Ngài nhấn mạnh rằng Phật Pháp, ngay từ nền tảng, đã là một con đường dựa trên lý trí. Đức Phật không yêu cầu con người tin Ngài bằng niềm tin mù quáng. Trái lại, người học được khuyến khích tự mình quan sát và kiểm chứng. Nếu một giáo lý không thể đứng vững trước phân tích, thì dù được truyền dạy từ ai cũng không nên chấp nhận. Dalai Lama nhiều lần nhấn mạnh tinh thần này. Phật Pháp không sợ bị chất vấn. Ngược lại, càng bị phân tích sâu, giáo Pháp càng bộc lộ tính nhất quán của nó. Chính vì vậy, logic và tranh biện không phải là phản phụ, mà là công cụ cốt lõi để tiếp cận con đường trung đạo. Không có lý luận chặt chẽ, con người rất dễ rơi vào hai cực đoan. Một bên là chấp vào sự tồn tại cố định của mọi thứ. Bên kia là phủ nhận toàn bộ thực tại. Cả hai đều khiến việc hiểu Phật Pháp trở nên sai lệch. Theo Dalai Lama, tư duy phản biện giúp người học không bị kẹt vào ngôn từ, cũng không bị dẫn dắt bởi cảm giác bề ngoài. Khi một khái niệm được đưa ra, nó cần được soi chiếu từ nhiều góc độ. Có từ mâu thuẫn không? Có phù hợp với kinh nghiệm không? Có dẫn đến hệ quả phi lý không? Ngài lấy chính truyền thống giáo dục Tây Tạng làm ví dụ. Trong các tu viện, tăng sĩ được đào tạo qua nhiều năm tranh luận về cùng một vấn đề, lặp đi lặp lại dưới nhiều cách tiếp cận khác nhau. Mục đích không phải để thắng trong tranh luận, mà để loại bỏ từng lớp hiểu lầm tinh vi. Dalai Lama cũng cho rằng tinh thần này rất tương đồng với khoa học hiện đại. Cả hai đều dựa trên đất câu hỏi, kiểm chứng và sẵn sàng điều chỉnh quan điểm khi phát hiện sai lầm. Vì vậy, việc đưa tranh biện logic vào giáo dục không chỉ giúp hiểu Phật Pháp sâu hơn, mà còn giúp con người tiếp cận thế giới một cách tỉnh táo. Theo Ngài, khi lý trí được rèn luyện đúng cách, nó không làm tâm thức trở nên khô. Ngược lại, nó tạo nền tảng cho trí tuệ vững vàng. Chỉ trên nền tảng đó, người học mới có thể bước vào những giáo lý sâu xa như duyên khởi hay tánh không mà không rơi vào hiểu lầm. Tập mở đầu của series này đặt nền móng cho toàn bộ hành trình phía sau. Phật Pháp không bắt đầu từ niềm tin, mà bắt đầu từ khả năng suy xét. Khi con người học cách tranh biện với chính mình, con đường trung đạo mới thực sự hiện ra. Ở tập tiếp theo, series sẽ đi vào khái niệm trung tâm mà Dalai Lama liên tục nhấn mạnh. Duyên khởi, trái tim của toàn bộ giáo Pháp. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.